Mọi thứ bắt đầu không phải bằng một tiếng nổ, mà bằng sự tàn phá kinh hoàng. Những cánh đồng biến mất sau một đêm. Trên khắp Texas, người ta bắt đầu mất ngủ. Không phải vì chiến tranh, không phải vì khủng hoảng tài chính, mà vì một thứ tưởng chừng rất tầm thường: lợn hoang. Hơn 2 triệu con lợn hoang đang lang thang ngoài kia. Nhưng gọi chúng là động vật có lẽ là chưa đủ. Chúng hành xử như một lực lượng có tổ chức, không đồng phục, không ranh giới, và không bao giờ ngừng mở rộng lãnh thổ. Chỉ trong một đêm, chúng có thể biến cả một năm lao động thành đống đổ nát. Mỗi năm, chúng rút khỏi nền nông nghiệp Texas khoảng 119 triệu USD. Và khi tính cả thiệt hại cơ sở hạ tầng, con số này đã tiến gần 500 triệu USD vào năm 2025. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải là tiền, mà là tốc độ. Trong khi phần còn lại của nước Mỹ vẫn đứng ngoài, thậm chí xem đây như một câu chuyện kỳ lạ để kể lại, Texas đang âm thầm bước vào một cuộc chiến thực sự, một cuộc chiến kinh tế, nơi kẻ thù sinh sôi nhanh hơn mọi kế hoạch kiểm soát. Ban đầu, người ta nghĩ đây chỉ là một vấn đề địa phương. Một vài nông trại bị phá hoại, một vài hàng rào bị đổ. Nhưng rồi những câu chuyện bắt đầu lặp lại, với quy mô lớn hơn, tần suất dày hơn, và thiệt hại nặng nề hơn. Đây không còn là một sự cố, đây là một hệ thống đang mất kiểm soát. Và trong bất kỳ hệ thống nào, khi một biến số tăng trưởng theo cấp số nhân trong khi các biện pháp kiểm soát vẫn tuyến tính, kết quả gần như sụp đổ. Nhưng Texas đã không sụp đổ, ít nhất là chưa. Bởi vì giữa lúc hỗn loạn nhất, một sự thay đổi thầm lặng bắt đầu diễn ra. Không phải một vũ khí bí mật, không phải một giải pháp đơn lẻ, mà là một cách suy nghĩ hoàn toàn mới. Một cách tiếp cận có thể biến một cơn ác mộng nông nghiệp thành một cuộc chiến có tổ chức. Và từ khoảnh khắc đó, cuộc chiến thực sự mới bắt đầu. Để hiểu vì sao cuộc chiến này lại khó đến vậy, bạn phải quay ngược thời gian. Có một sự thật ít người để ý: lợn hoang không hề thuộc về Bắc Mỹ. Hàng trăm năm trước, lục địa này gần như không có những đàn lợn hoang khổng lồ như ngày nay. Tất cả bắt đầu khi những nhà thám hiểm châu Âu cập bến. Họ mang theo lợn như một nguồn thực phẩm di động, một kho thịt sống có thể thả ra sinh sản, rồi quay lại khai thác khi cần. Nghe có vẻ thông minh, cho đến khi nó vượt khỏi tầm kiểm soát. Một số con bị sổng, một số bị bỏ lại, và theo thời gian, chúng thích nghi với môi trường hoang dã. Nhưng bước ngoặt thực sự xảy ra vào thế kỷ 19 và 20, khi con người, vì mục đích săn bắn giải trí, đưa thêm lợn rừng châu Âu vào hệ sinh thái này. Điều họ không lường trước là sự kết hợp đó sẽ tạo ra một thứ hoàn toàn mới. Một giống lai, lớn hơn, khỏe hơn, hung dữ hơn, nhưng quan trọng nhất, thông minh hơn. Chúng không chỉ sống sót, chúng học cách sống sót tốt hơn qua từng thế hệ. Miền Nam nước Mỹ, đặc biệt là Texas, trở thành môi trường lý tưởng. Khí hậu ấm áp, nguồn nước dồi dào, đất đai rộng lớn. Không có kẻ săn mồi tự nhiên đủ mạnh để kiểm soát số lượng. Đó không còn là thiên nhiên. Đó là một thị trường hoàn hảo cho sự bùng nổ dân số. Một con lợn nái có thể sinh 2 lứa mỗi năm, mỗi lứa từ 4 đến 12 con. Và những con non chỉ mất vài tháng để bắt đầu chu kỳ sinh sản tiếp theo. Khi bạn đặt con số đó vào thực tế, bạn không còn nói về tăng trưởng. Bạn đang nhìn vào một đường cong dựng đứng. Nhưng điều khiến mọi thứ trở nên nguy hiểm hơn là hành vi. Lợn hoang không di chuyển ngẫu nhiên. Chúng ghi nhớ địa hình. Chúng nhận diện mùi máy móc. Chúng thậm chí học được lịch trình của con người. Khi nào gieo hạt, khi nào thu hoạch, khi nào khu vực bị bỏ trống. Chúng không chỉ là động vật, chúng là một hệ thống học hỏi. Và khi một hệ thống như vậy được đặt vào môi trường gần như không có giới hạn, kết quả là điều Texas đang phải đối mặt hôm nay. Một lực lượng không ngừng tiến hóa, không ngừng mở rộng, và gần như không thể dự đoán. Nhưng mọi thứ chỉ thực sự trở nên rõ ràng khi nó không còn là câu chuyện của lịch sử, mà là câu chuyện xảy ra ngay trước mắt. Có những khoảnh khắc mà một người nông dân sẽ nhớ suốt đời. Với Jay Norman, khoảnh khắc đó không phải là một vụ mùa bội thu, mà là ngày ông nhận ra mình đã mất quyền kiểm soát. Buổi sáng hôm ấy bắt đầu như bao ngày khác. Máy kéo lăn bánh đất được xới lên, và những hạt ngô được thả xuống đều đặn, chính xác, gần như cơ học. Trong đầu ông, mọi thứ đã được tính toán: chi phí hạt giống, nhiên liệu, thời gian và lợi nhuận nếu mọi thứ diễn ra đúng kế hoạch. Nhưng nông nghiệp luôn có biến số. Chỉ là lần này, biến số đó biết suy nghĩ.
Khi Norman quay đầu xe, ông không thấy sự hỗn loạn, không có cảnh tượng một đàn thú hoang chạy tán loạn. Thứ ông nhìn thấy là một quy trình đang diễn ra. Hơn 100 con lợn hoang. Chúng trải dài theo các luống đất, bám sát từng đường mà máy kéo vừa đi qua. Không con nào chen lấn, không con nào phá vỡ nhịp. Từng lớp đất bị lật lên, từng hạt giống bị tìm thấy, nhanh gọn, chính xác. Như thể chúng đã làm điều này rất nhiều lần. Và có lẽ chúng đã làm thật. Điều khiến Norman sững lại không phải là số lượng, mà là cảm giác rằng ông đang bị đọc vị. Chiếc máy kéo, trong mắt ông là công cụ sản xuất, trong mắt chúng lại là tín hiệu báo bữa ăn. Ông gieo, chúng thu hoạch, không cần tranh giành, không cần vội vã, chỉ cần chờ đúng thời điểm. Trong vài phút, toàn bộ công việc của ông biến mất, không phải theo kiểu bị phá hủy, mà là bị xử lý một cách hiệu quả. Gần như không có gì bị lãng phí. Đó là lúc Norman hiểu ra đây không còn là mối đe dọa ngẫu nhiên. Đây là một hệ thống đang vận hành song song với ông. Và từ ngày hôm đó, mọi thứ thay đổi. Ông không còn chỉ trồng trọt, ông bắt đầu phòng thủ. Mỗi mùa vụ trở thành một phép thử. Liệu lần này mình có kịp trước chúng không? Nhưng câu trả lời lặp đi lặp lại, luôn giống nhau. Chúng không biến mất. Chúng quay lại, đúng lúc hơn, nhanh hơn, và dường như hiểu rõ trò chơi hơn cả người đang tạo ra nó. Và khi một đối thủ bắt đầu học nhanh hơn bạn, đó không còn là cạnh tranh. Đó là dấu hiệu của một cuộc khủng hoảng sắp vượt khỏi tầm kiểm soát. Nếu câu chuyện của Jay Norman khiến người ta sợ hãi, thì thứ khiến Texas thực sự lo lắng lại nằm ở những con số. Bởi vì phía sau mỗi cánh đồng bị phá hủy là một bài toán mà con người đang thua. Lợn hoang không chỉ sinh sản, chúng bùng nổ. Một con cái trưởng thành có thể sinh 2 lứa mỗi năm, mỗi lứa từ 4 đến 12 con. Trong điều kiện lý tưởng, như khí hậu ấm áp và nguồn thức ăn dồi dào ở Texas, những con non có thể bắt đầu sinh sản chỉ sau vài tháng. Điều đó có nghĩa là chỉ cần một nhóm nhỏ ban đầu, trong thời gian ngắn, nó có thể nhân lên thành hàng trăm, rồi hàng nghìn cá thể. Đây không còn là tăng trưởng thông thường. Đây là tăng trưởng theo cấp số nhân, một đường cong mà nếu bạn nhìn trên biểu đồ, nó không đi lên, mà dựng đứng. Và vấn đề nằm ở chỗ, con người không vận hành theo cách đó. Nỗ lực của nông dân là tuyến tính. Họ đặt bẫy, bắt được vài con. Họ săn, giảm được một nhóm nhỏ. Họ dựng hàng rào, bảo vệ được một phần đất. Nhưng trong cùng khoảng thời gian đó, quần thể lợn đã kịp sinh ra thế hệ tiếp theo. Bạn đang dùng một đường thẳng để đuổi theo một đường cong. Và trong toán học, kết quả gần như luôn rõ ràng, không bắt kịp. Nhưng thiệt hại không chỉ nằm ở số lượng, nó nằm ở dòng tiền bị đảo chiều. Hãy tưởng tượng để trồng lại 1 hectare ngô, chi phí trung bình có thể lên đến 400 đô la Mỹ, bao gồm hạt giống, nhiên liệu và công lao động. Nếu một nông dân phải gieo lại hàng chục, thậm chí hàng trăm hectare, con số đó nhanh chóng trở thành một khoản lỗ khổng lồ. Nhưng đó mới chỉ là chi phí trực tiếp. Còn chi phí cơ hội thì sao? Thời gian mất đi, lịch mùa vụ bị phá vỡ, hợp đồng bị trễ, giá thị trường thay đổi. Mỗi lần lợn hoang ăn sạch một cánh đồng, chúng không chỉ lấy đi hạt giống, chúng phá vỡ cả chuỗi giá trị phía sau nó. Và khi điều đó lặp lại năm này qua năm khác, nó tạo ra một vòng xoáy, càng mất nhiều, càng phải đầu tư lại, và càng dễ mất tiếp. Một hệ thống tự bào mòn chính nó. Đó là lúc Texas nhận ra một sự thật khó chấp nhận. Đây không còn là vấn đề kiểm soát động vật. Đây là một bài toán kinh tế, với một biến số đang tăng nhanh hơn tất cả phần còn lại. Và nếu không thay đổi cách chơi, kết cục không phải là mất mùa, mà là mất cả cuộc chơi. Khi lợn hoang bắt đầu phá hủy mùa vụ, phản ứng đầu tiên của Texas rất rõ ràng: tiêu diệt càng nhiều càng tốt. Bẫy được đặt, mồi được giải, chó săn được thả ra, và các thợ săn làm việc suốt đêm. Ngay cả Jay Norman cũng thử tất cả. Có nơi bắt tới 200-300 con mỗi năm. Nhưng vấn đề không biến mất, bởi vì trong khi con người loại bỏ từng cá thể, quần thể còn lại đang sinh sôi nhanh hơn. Những con sống sót học cách né bẫy, đổi giờ hoạt động, tránh khu vực nguy hiểm. Kết quả là lợn không bị tiêu diệt, chúng chỉ bị đẩy sang nơi khác, từ nông trại này sang nông trại khác. Giống như chuyển một khoản lỗ từ sổ sách này sang sổ sách khác, hệ thống vẫn âm, chỉ là ở vị trí khác. Một số nơi thậm chí còn giữ lợn để săn giải trí, vô tình tạo vùng an toàn cho chúng. Texas bắt đầu hiểu ra,
Vấn đề không phải thiếu công cụ, mà là mỗi người đang chiến đấu một mình. Giải pháp không đến từ việc săn nhiều hơn, mà từ việc hiểu rõ hơn. Texas bắt đầu chuyển sang bẫy thông minh, những hệ thống có camera và kết nối điện thoại. Người nông dân không còn đoán nữa, họ quan sát trực tiếp. Đàn lợn tiến vào, số lượng tăng lên, hành vi lặp lại. Điểm then chốt là sự kiên nhẫn. Thay vì đóng bẫy ngay, họ chờ cho đến khi toàn bộ đàn bước vào. Một cú chạm, cánh cổng đóng lại, không còn là bắt lẻ tẻ, mà là loại bỏ cả nhóm. Quá trình này mất 10-14 ngày để đánh lừa lợn, tạo cảm giác an toàn trước khi kích hoạt. Chi phí ban đầu cao, nhưng so với việc trồng lại hàng trăm mẫu đất, nó nhanh chóng hoàn vốn. Quan trọng hơn, nông dân bắt đầu hợp tác, chia sẻ bẫy, dữ liệu và theo dõi đàn lợn xuyên nhiều khu đất. Đây không còn là săn bắn, đây là một hệ thống kiểm soát. Nhưng ngay cả khi mặt đất đã được kiểm soát tốt hơn, Texas nhận ra một sự thật khó chịu, có những nơi mà bạn không thể chờ đợi. Những điểm nóng nơi lợn hoang sinh sôi quá nhanh, di chuyển quá rộng, và nếu không hành động ngay, mọi thứ sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Đó là lúc bầu trời trở thành chiến trường. Các đội săn bắt đầu sử dụng trực thăng, bay thấp trên những cánh đồng rộng lớn vào lúc bình minh, thời điểm lợn hoạt động mạnh nhất. Từ trên cao, mọi thứ thay đổi. Những khu vực mà con người không thể tiếp cận dưới mặt đất, bụi rậm dày đặc, địa hình phức tạp, bỗng trở nên rõ ràng. Đàn lợn không còn chỗ ẩn. Chúng bị theo dõi, bị dồn ép và bị loại bỏ với tốc độ mà săn dưới đất không thể đạt tới. Trong vài giờ, một đội có thể kiểm soát hàng nghìn mẫu đất, điều mà trước đây phải mất nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần. Chi phí khoảng 4.000 đô la Mỹ mỗi người cho một chuyến bay. Nghe có vẻ đắt đỏ, nhưng khi so sánh với thiệt hại hàng trăm nghìn đô la từ một mùa vụ bị phá hủy, nó trở thành một khoản đầu tư, một dạng chi phí phòng ngừa trong một hệ thống đầy rủi ro. Tuy nhiên, ngay cả những người tham gia cũng hiểu rõ giới hạn, trực thăng không phải là giải pháp cuối cùng. Nó giống như một đòn tấn công nhanh, hiệu quả, mạnh mẽ, nhưng không thể duy trì lâu dài nếu đứng một mình. Bởi vì lợn hoang có một lợi thế mà con người không có, chúng luôn quay lại. Và nếu không có áp lực liên tục từ nhiều phía, trên không, dưới đất và trong cách vận hành, thì mọi chiến thắng chỉ là tạm thời. Texas đã bắt đầu thắng những trận đánh, nhưng để thắng cả cuộc chiến, họ cần nhiều hơn thế. Khi mọi công cụ quen thuộc dần chạm trần hiệu quả, Texas bước vào một vùng xám mà không ai thực sự thoải mái. Hóa học, nhưng được kiểm soát như một quy trình kỹ thuật, không có chuyện giải độc bừa bãi. Mọi thứ được thiết kế như một hệ thống kín, người vận hành phải được đào tạo, khu vực đặt mồi được cách ly, thiết bị được gia cố để chỉ lợn hoang mới có thể tiếp cận. Mỗi bước đều nhằm giảm thiểu rủi ro, nhưng không loại bỏ hoàn toàn nó. Và điều khiến phương pháp này đáng sợ không phải là chất độc, mà là cách niềm tin được xây dựng trước đó. Trong nhiều ngày, lợn được cho ăn an toàn. Chúng quay lại, lặp lại. Dần dần, cảnh giác biến mất. Những chiếc bẫy không còn là bẫy, mà trở thành nguồn thức ăn quen thuộc. Rồi đến một ngày, quy tắc thay đổi. Không có cảnh rượt đuổi, không có tiếng súng. Chỉ là một khoảnh khắc mà cả đàn 20, 30 con bị loại bỏ gần như cùng lúc. Nhanh gọn, hiệu quả. Nhưng cũng chính vì vậy, nó gây tranh cãi. Bởi vì đây không chỉ là một công cụ kiểm soát. Nó giống một đòn tài chính rủi ro cao. Nếu triển khai đúng, hiệu quả vượt trội. Nếu sai, hậu quả lan rộng. Từ môi trường, chuỗi thức ăn, cho đến những loài không phải mục tiêu. Texas hiểu rõ điều đó. Nhưng họ cũng hiểu một điều khác. Khi đối thủ của bạn tăng trưởng không kiểm soát, thì những giải pháp an toàn tuyệt đối thường là những giải pháp không đủ mạnh. Và dù gây tranh cãi đến đâu, phương pháp này vẫn chỉ là một phần của bức tranh lớn hơn. Bởi vì vấn đề chưa bao giờ nằm ở việc thiếu công cụ, mà là cách tất cả những công cụ đó được kết nối với nhau. Trong nhiều năm, Texas có đủ công cụ, nhưng vẫn thất bại vì một lý do đơn giản: mọi người hành động riêng lẻ. Một trang trại đặt bẫy, trang trại bên cạnh không làm gì. Nơi này săn mạnh, nơi kia lại giữ lợn để giải trí. Với lợn hoang, đó là cơ hội. Chúng chỉ cần di chuyển đến nơi ít áp lực, rồi quay lại khi an toàn. Đó không phải kiểm soát, đó là một hệ thống đầy lỗ hổng. Bước ngoặt xảy ra khi Texas thay đổi cách tiếp cận, không còn từng cá nhân, mà là toàn bộ khu vực phối hợp. Các nông trại đồng bộ thời gian bẫy,
săn và kiểm soát. Dữ liệu được chia sẻ, đường di chuyển của lợn được theo dõi xuyên ranh giới đất, áp lực trở nên liên tục và kết quả xuất hiện nhanh chóng. Nhiều khu vực giảm 60 đến 70% quần thể chỉ sau 2 năm, thiệt hại cũng giảm theo. Lần đầu tiên, Texas không chỉ phản ứng, họ bắt đầu kiểm soát cuộc chơi. Khi Texas bắt đầu giành lại quyền kiểm soát, họ nhận ra một điều quan trọng. Đây không phải là cuộc chiến có thể kết thúc, chỉ có thể duy trì cân bằng. Bởi vì dù bẫy thông minh, trực thăng hay hóa học có hiệu quả đến đâu, lợn hoang vẫn còn đó. Và nếu áp lực giảm xuống, chúng sẽ quay lại, nhanh hơn, nhiều hơn. Vì vậy, một hướng đi mới đang hình thành, kiểm soát sinh sản. Các chương trình nghiên cứu đang phát triển mồi chứa hợp chất gây vô sinh, tác động trực tiếp đến hormone của lợn, cả con đực lẫn con cái. Thay vì tiêu diệt ngay lập tức, phương pháp này làm giảm quần thể theo thời gian, cắt đứt chu kỳ bùng nổ từ gốc, không còn tăng trưởng, không còn phục hồi nhanh. Nhưng thách thức vẫn còn, làm sao phân phối mồi đủ rộng, làm sao tránh các loài khác, làm sao đo lường hiệu quả khi không thể đếm từng cá thể. Song song đó, công nghệ tiếp tục tiến hóa. Camera nhiệt biến đêm thành ngày, drone vẽ lại bản đồ di chuyển của lợn theo thời gian thực. Những gì từng là săn bắn, giờ trở thành một bài toán dữ liệu. Và rồi, một nghịch lý xuất hiện. Từ một thảm họa, một ngành kinh tế ra đời. Dịch vụ săn trên không, bẫy thông minh, thiết bị nhiệt, xử lý và tiêu thụ thịt lợn hoang. Một vòng tuần hoàn mới hình thành, nơi mối đe dọa cũng đồng thời là nguồn giá trị. Texas không kết thúc vấn đề. Họ biến nó thành một hệ thống có thể vận hành. Và có lẽ, đó mới là điểm khác biệt giữa thất bại và kiểm soát. Không phải loại bỏ hoàn toàn rủi ro, mà là hiểu nó đủ sâu để sống chung mà không bị nó nuốt chửng.